Kênh Sông Nước Miệt Vườn mến chào mấy anh em có chung với mình cái đam mê về vỏ lãi cano, lắp đặt cái máy âm mà chạy trên sông nước ha. Trong cái video này mình quay toàn cảnh từ đầu tới từ A tới Z ha, toàn cảnh cái cách lắp đặt cái nền cano như thế nào, nhiều khi nhầm anh em không biết á, cho nên mình làm cái video này cho mấy anh em xem là người ta lắp đặt cái nền máy á, là mình làm vậy á, chứ không có khoan lũng lường ha. Có một số anh em không biết có khi khoan lũng lường, cho nên mình làm cái video này. Rồi chúc mấy anh em xem vui vẻ ha, rồi làm thành công nha. Cái này là mình quay cho những anh em không biết thôi ha, chưa từng biết thôi ha, chứ còn những cái anh em mà tay thợ từng lắp máy âm thì xem giải trí thôi nha mấy anh em. Ví dụ ở đây có làm gì thì mấy anh em góp ý ha, mình cảm ơn, góp thiện ý là mình cảm ơn liền. Khi mình khoan cái lỗ để mà cho cái đầu bu lông nó xuống á, là mình phải khoan ở trên cái dây cong ha, chứ đừng có để mà nó nằm cặp dưới lường rồi mình đắp keo lên, sao bắt đầu mình để cặp gỗ mình siết lên là nó dẫn cái lường mình lên ha, nó bị hót. Khi nó bị hót rồi là cái lường nó sai với khuôn mẫu của xưởng composite người ta sản xuất ha, mà các xưởng composite bây giờ cái lường người ta rất là đỉnh ha, nhưng nó không còn nguyên hình dạng nữa là nó chạy không có đạt đâu nha. Mấy cái miếng nẹp sắt này nè, mấy anh em mà khoan mấy cái lỗ là phải cho thật đồng ha, thật thẳng, thật đều với nhau nha, để nữa mình vô cái khúc cây mới được. Để thôi mấy con bù lon nó đưa lên nó không có thẳng hàng á, là không có vô khúc gỗ được đâu nha. Còn cái lường cano á, cái mình chia tim ra, xong cái mình chia ra hai bên cho nó ngay mấy cái lỗ mà mình khoan trên cái nẹp sắt á, rồi mình gạch hai bên đường cho thật thẳng ha, là nữa hai cái hàng bù lon của mình nó ngay băng nè, là mình vô mấy khúc gỗ dễ lắm. Chứ không thôi hai hàng bù lon nó như xỉa qua xỉa lại là thua nha, không có vô được nha. Nó bị nhẹ. Nó nhớt vô tôi vô á. Máy trong quá giờ còn nhớt nhiều cái lỗ. Này tùy theo cái máy lớn nhỏ nặng nhẹ ha, mà mình lên 3 lớp, 4 lớp, 5 lớp ha. Quan trọng là cái lớp vệ sinh ở phía dưới cho thật sạch ha, cho nó bám với cái lường, nó bám thật chặt mới được.
Mấy cái đoạn mà cano chạy là mình không có tua ha, mình để đúng như vậy cho mấy anh em xem. Đó là cái cano 49 ha, đặt cái Mitsubishi 4D68 50 ngựa, không có độ gì hết nha. Có mở tua mở máy lên ha, mở lên chạy cho nó đã. Đó vậy đó mấy anh em. Xong cái mình coi mình canh cái máy á, cái mình bắt cái chân máy vô cái nền V đó đó, mình hàn vô nền V. Nó giống như cái đoạn ở phía sau kế đây nè. Để mình lấy một cái đoạn video trước á, mình minh họa cho mấy anh em thấy ha. Cái nền máy như lắp đặt rồi á. Cũng như mỗi một bên máy là mình bắt hai cái chân. Hai bên được 4 cái chân. Đó, mình bắt hai bên hai cái chân vậy đó mấy anh em. Rồi là chạy vô tư ha. Rồi chúc mấy anh em thành công nha.